Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Có nhiều cách để làm trứng muối và mình cũng đã thử qua. Hôm nay mình xin chia sẻ cách làm trứng muối với nước muối đơn giản mà mình ưng ý nhất. Ưu điểm của cách muối này là trứng không bị quá mặn, lòng đỏ tròn đẹp, có thể muối với số lượng nhiều mà không mất quá nhiều thời gian để bao từng trứng như cách muối khô. Mình nghĩ cách này rất dễ, ai cũng có thể làm được và thành công ngay từ lần đầu tiên. Nào mình cùng bắt tay vào làm ngay thôi. Nếu thích video, đăng ký để ủng hộ kênh Cô Ba Bình Dương nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để tham khảo nhiều công thức nấu ăn khác nữa nhé. Chúng ta có thể sử dụng trứng vịt hoặc trứng gà. Hôm nay mình sử dụng trứng gà để muối. Mình dùng 30 quả trứng gà. Khi mua trứng, các bạn cố gắng chọn mua trứng mới thì khi muối, lòng đỏ sẽ chín đều và màu nó cũng đẹp nữa nha. Nếu mua trứng trong hộp thì các bạn nên chọn theo ngày đóng gói mới nhất để mua nhé. Bạn nào ở Việt Nam thường mua trứng ở các chợ truyền thống thì chọn bằng cách nhìn thấy bên ngoài vỏ trứng có màu sáng nè và có một lớp phấn mỏng màu trắng phủ bên ngoài. Và trứng mới khi cầm lên cũng có cảm giác là chắc tay và nặng tay hơn. Cứ 1 lít nước, các bạn sử dụng 250g muối. Hôm nay mình dùng 3 lít là 750g muối. Bây giờ các bạn tham khảo những nguyên liệu khác nhé. Lưu ý là nguyên liệu tạo thơm thì mình chỉ cho lượng vừa đủ, không nên cho quá nhiều, nó sẽ gắt lắm. Nếu không thích, các bạn không dùng cũng được nha. Chuẩn bị một cái hũ đựng cho vừa số trứng. Nếu muốn biết chính xác lượng nước để muối trứng, các bạn xếp trứng vào hũ rồi đổ nước vào ngập trứng. Xong rồi các bạn đổ nước ra và đông lại phần nước. Từ đó tính ra được lượng muối và các nguyên liệu khác cho vừa vặn các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ nấu nước muối trước nè. Cho vào nồi 3 lít nước. Cho vào 750g muối. Cho các nguyên liệu tạo thơm vào, gồm có gừng, hồi, quế và thảo quả. Đun sôi cho muối tan hết. Khi muối tan hết rồi, bây giờ các bạn hạ lửa nhỏ xuống và cho sôi thêm 3 phút nữa nha. Xong rồi mình tắt bếp rồi cho đường vào khuấy tan. Mình chờ cho nước thật nguội rồi mới ngâm trứng nha. Tiếp theo mình sẽ đi rửa trứng. Trứng này mình phải rửa cho sạch rồi mới ngâm muối. Mình dùng khăn mềm hoặc vải mềm cọ nhẹ nhàng từng trứng ha. Nhẹ nhàng thôi nha các bạn. Trứng gà vỏ nó mỏng lắm, rất là dễ nứt. Trong lúc rửa thì mình kiểm tra lại kỹ một lần nữa xem trứng nào mà bị nứt thì bỏ ra nha. Đừng có cho vô muối, nó sẽ bị hư đấy. Mình rửa thêm một lần nữa cho sạch nè, rồi dùng khăn mềm lau cho khô. Rửa xong rồi mình cho nó vào hũ luôn ha. Hũ đựng cũng phải sạch sẽ nha các bạn. Mình xếp trứng từ từ cho đến hết chỗ trứng này luôn. Bây giờ nước đã nguội hẳn rồi. Mình cho vào 50ml rượu trắng vào nè. Khuấy đều lên. Nhớ là khi nước nguội các bạn mới cho rượu vào nha. Nước mà nóng quá đó, rượu nó sẽ bay hơi hết đó. Và mình sẽ cho nước muối vào để muối trứng luôn. Nước muối cho vào phải ngập trứng nha. Còn dư lại một ít nước muối, mình sẽ cho vào bịch Ziploc nè. Đặt bịch muối lên trên mặt để không cho trứng nổi lên, để bảo đảm là trứng được ngấm đều nước muối, trứng nó sẽ không bị hư. Xong rồi các bạn đậy nắp hũ lại và để nơi thoáng mát, chờ từ 4 đến 6 tuần là dùng được nha các bạn. Hũ trứng muối của mình nay là được 4 tuần rồi nè. Các bạn cùng xem thành phẩm với mình nha.
Mình sẽ lấy trứng ra hết và đập từng trứng ra để thử. Đây mình đập trứng ra nè. Trứng muối đã chín rồi nè các bạn. Lòng đỏ nó đông cứng lại rồi và màu cam đẹp quá. Mình nghe thơm nhẹ mùi quế hồi. Còn lòng trắng thì nó trong như vậy nè. Thường ở trứng gà khi muối xong cũng có một vài quả bị hư. Lý do vỏ trứng quá mỏng, rất dễ bị nứt. Mình nghĩ đó là do sơ ý khi chọn trứng nên các bạn lưu ý nha. Thường làm trứng muối hay có hao hụt chút nha các bạn. Cứ 10 quả thì cũng có 1 đến 2 quả bị hư hoặc chưa chín lắm. Các bạn đừng quá lo nha. Bây giờ mình sẽ chuẩn bị chỗ trứng muối này để sắp tới làm bánh trung thu. Nếu mà ai thích làm bánh trung thu có thể tham khảo cách làm bánh trung thu mùa trước của mình. Mình có để link bên phần mô tả video này nha. Bây giờ mình sẽ nói về cách bảo quản trứng muối. Các bạn lấy lòng đỏ trứng, rửa nhẹ nhàng với vòi nước cho sạch hết lòng trắng. Rồi rửa qua rượu mai quế lộ hoặc rượu trắng cũng được. Xếp trứng vào khay nè. Quét dầu mè cho thơm. Sau đó mình cho vào lò nướng ở nhiệt độ 170 độ C trong 7 phút. Ngoài ra các bạn cũng có thể hấp. Cho trứng vào chén nhỏ, quét một ít dầu mè cho thơm và hấp trong 7 phút tính từ khi nước sôi. Sau khi thực hiện nướng hoặc hấp xong các bạn chờ cho nó nguội và cho vào hộp đựng và bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh được khoảng 2 tháng Nếu để lâu hơn các bạn cho vào ngăn đá nha, thời gian sử dụng lên đến 1 năm luôn đó các bạn. Nếu thích bảo quản nguyên trứng, các bạn luộc trong 15 phút, chờ nguội rồi các bạn dùng ráp bọc lại từng trứng, cho vào hộp đựng và cho vào tủ mát để bảo quản nhé. Chúc các bạn làm trứng muối thật ngon nha. Nếu thấy video hữu ích cho mình một like nhé. Và nhớ đăng ký kênh để xem những clip mới nhất của cô Ba Bình Dương nhé. Các bạn cũng có thể ghé thăm website cobabình-dương.com để tham khảo các món ăn của mình dưới dạng bài viết nha. Cảm ơn các bạn đã đồng hành và ủng hộ kênh Cô Ba Bình Dương. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.